Yên Vân xin chào cả nhà mình đã quay lại kênh YouTube của Yên Vân ha. Thì trong clip ngày hôm nay á, là em sẽ lên một số những cái mẫu máy hàng từ nhỏ cho đến lớn, từ giá tiền thấp cho đến giá tiền cao nha. Cả nhà mình có theo dõi được cái video này của em mà mình quan tâm đến máy nào á, thì mình cứ nhấc máy lên alo cho Yên Vân. Số điện thoại Yên Vân sẽ để trên góc màn hình. Còn địa chỉ bên em á, thì ở số 426 đường Tô Ngọc Vân, phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Anh nào mình cần địa chỉ bên em thì mình có thể ghé tới trực tiếp để mình xem máy, mình thử máy, ok ưng ý con nào á thì ủng hộ cho Yên Vân nha. Thì đầu tiên là em sẽ giới thiệu đến cả nhà mình một cái dòng máy mini. Con này với cái model là ALC 200 mini Pro đến từ nhà hàng Kobe. Thì Kobe em không có phần phải nói nữa nha, bao giờ nhà hàng Kobe nó cũng có dán kèm thêm cái tem chống hàng giả ở trên cái máy hết á, nên khi mà mua máy thì cả nhà mình kiểm tra giùm em có tem chống hàng giả hay không ha. Thì đối với cái dòng mini này thích hợp cho những anh mình mua về để mình làm gia đình nè, rồi mình hay leo trèo trên cao á, làm tiền chế là biển quảng cáo này kia thì mình tham khảo giùm em. Mặt trước và mặt sau của máy nó đều ốp bảo vệ hết ha. Còn đây là mặt trước của máy là thiết kế cho em Vân là một núm điều chỉnh dòng hàng đó. Đồng hồ hiển thị dòng hàng là được 200 ampe. Mình hàng thủy được ở độ hàng 2,5 ly nhé. 3,2 ly thì mình hàng ít thôi, hoặc là mình hàng có liên tục thì tầm khoảng 5-7 que đó. Mình hàng được trên cái vật liệu inox ha, kẹp cái que hàng inox vô rồi mình hàng giùm em. Theo máy thì nó sẽ có cho em Vân là một bộ dây kìm hàng kẹp mát, mo hàng cầm tay, búa trà sĩ, và dây hàng của nó thì được 3 mét ha. Giá em đang sale còn 850.000 cho một máy. Tại vì bây giờ còn về số cuối rồi, thùng này kia để dưới cả nhà. Thùng nó vẫn có thùng nha, nhưng mà nó hơi bị mất thùng một tí thôi, chứ máy móc này kia là nó vẫn còn mới đó. Em sale còn 850 nha. Máy là máy mới nha cả nhà, chứ hiện tại là Mini Kobe đang bán là giá niêm yết là 990 một bộ đó. Nếu mà cả nhà mình không tin đó thì mình có thể đi tham khảo nhiều nơi là mình biết được cái giá chính thức của con máy nó như thế nào ha. Và cái con Kobe Super 220 này thì cái con này em bán nhiều cho những cái anh mà mình đi làm công trình nhà cửa đó, hoặc là những cái anh mà mình có tiệm sửa xe rồi mấy tiệm gara, mình còn cái máy tầm trung thì mình tham khảo giùm em cái con Kobe Super 220 này ha. Dòng hàng của nó thì được 220 ampe. Mình hàng thủy được ở độ hàng 2,5 ly, 3,2 ly, hàng liên tục tầm khoảng 30 cho đến 40 que hàng. Có một cái tay sắt bằng nhôm cực kỳ là chắc chắn luôn dùm cho em Vân ha. Theo máy thì nó sẽ có cho em là một cái bộ dây kìm hàng kẹp mát dài 3 mét, một cái mo hàng cầm tay với lại một cái búa trà sĩ nha. Giá Kobe Super 220 1,2 triệu nha cả nhà. Và tiếp theo nữa là cái dòng Seiko siêu tiết kiệm điện năng hiện nay nha. Con này thì hiện tại em đang xả là còn 1,3 triệu này. Cái tay cầm rất là đẹp luôn ha, nhìn giao diện máy cực kỳ là đẹp và bắt mắt luôn. Mặt trước và mặt sau của máy đều ốp rất là cứng cáp luôn. Mặt trước của máy thì dòng hàng của nó là 250 ampe và có cho mình là một cái màn hình điện tử LCD ha, một trong những cái màn hình hiện đại hiện nay. Máy là máy cọc lớn ha, có dây hàng, có kẹp mát, có mo hàng cầm tay, có búa trà sĩ này kia là đầy đủ hết. Giá đang sale còn 1,3 triệu một bộ nhé. Và anh nào mình chuyên hàng cho 3 ly 2 đó, mình làm công trình nhiều thì mình tham khảo giùm em cái mẫu Kobe Super 250 nha. Trọng lượng máy không là nó nặng tầm khoảng là 5 kg dùm cho em Vân. Dòng hàng là được 250 ampe để mình đáp ứng được cái nhu cầu mình kéo đũa hàng 3 liên 2 ha. Máy là máy cọc to. Nếu về giao diện thì nó giống như cái con Kobe X220, không có khác gì hết. Cả nhà nhìn thấy không, nó rất là giống nhau, nó giống nhau hoàn toàn luôn nha. Nhưng mà chẳng qua là máy nó to hơn, trọng lượng nhiều hơn, với lại bên trong cấu hình ba mạch của nó làm nhiều hơn để mình kéo 3 ly 2 đó cả nhà. Thì theo máy là nó sẽ có cho em Vân là một cái bộ dây kìm hàng kẹp mát dài 4 mét, mo hàng cầm tay, búa hàng trà sĩ này kia là đầy đủ hết. Giá em đang sale cho cái con Kobe Super 250 còn 1,8 triệu một bộ nha. Còn cái dòng này nè, dành cho những cái anh nào mà mình chuyên kéo cho công trình 4 ly hạng nặng thì mình tham khảo cái con Seiko 320 dùm em ha. Máy 3 bo full cấu hình, trọng lượng máy không là 7 kg ha. Đó, máy rất là nặng luôn, mặt trước và mặt sau đều ốp hết. Đây là mặt trước của máy này, dòng hàng thì 320, có hai núm điều chỉnh dòng hàng. Máy là máy cọc lớn, hiện tại cái con này em đang sale còn 2,6 triệu cho một bộ nha. Chuẩn kéo 4 ly. Về nhà mấy anh cứ kết test 4 ly cho em, kéo máy kéo không nổi vì 4 ly thì cứ trả máy lại cho em vẫn vui vẻ em nhận nha. Tại vì máy móc mà khi mà giao tới là em đều hỗ trợ bao ship hết, bảo hành 3 năm đó. Mình tới nơi mình cứ việc lấy máy ra mình kiểm tra, mình test máy thoải mái ok ý thì mới trả tiền cho em Vân. Còn nhà anh nào chưa có máy mài đi thì mình tham khảo cho em cái bộ máy mài Kobe nha. Em đang xả còn 550.000 một bộ nè, thay dài, công tắc, bắp đuôi, chỉnh tóc, tặng kèm thêm cho mình 3 cái lưỡi cắt, lưỡi chuẩn motor đồng ha, công suất 950W nha. Và có thêm một cái bộ khoan của Thái Lan nè. Con này thì em đang xả còn 650.000 một bộ nha. Đây, máy khoan 650.000 một bộ, cốt thép chuẩn motor đồng, khoan 13 ly, 3 chế độ khoan nha. Đó thì có còn máy móc nào thì cứ
gọi cho em nha, tại vì ngoài những cái dòng máy này ra thì em cung cấp đủ hết tất cả các dòng máy móc nha, máy nào em cũng có hết á, nên cả nhà mình cứ có muốn tham khảo cái gì thì cứ gọi cho em Vân đi, rồi em tư vấn báo giá cho, thấy hợp tình hợp lý thì ủng hộ cho em. Rồi bây giờ là em sẽ mang cái con máy hàng mini Kobe 220 và em lộn chứ, bây giờ là em sẽ mang cái con máy hàng Kobe 220 và cái con Kobe 250 này đi test chi tiết cho với cô chú anh chị mình cùng theo dõi nha. Em sẽ test cái con Kobe X Super 220 trước nha. Mình gắn dây kìm hàng kẹp mát vào dùm em. Dây kìm hàng á, thì mình cắm vào cái cọc dương ha. Còn cái dây kẹp mát á, thì mình cắm vào cái cọc âm. Đối với cái con Kobe X Super 220 này á, thì em sẽ sử dụng cái đũa hàng 2,5 ly ha, để hàng kết nối trên hai cái thanh sắt hợp mỏng nè. Sử dụng cái que hàng inox nè để test ở trên vật liệu inox ha. Đây vật liệu inox của em ha. Và sử dụng cái đũa hàng 3,2 ly để em hàng trên sắt dày tầm khoảng 7 ly nha. Đó, sắt em hết rồi nên là bây giờ là em nhặt được cái miếng nào thì em vay cho cả nhà mình xem thôi nha. Đầu tiên là em sẽ hàng ở trên hai cái thanh sắt hợp mỏng trước ha. Đối với hai cái thanh sắt hợp mỏng này thì em sẽ điều chỉnh dòng hàng tầm khoảng 105 nha. Đó, máy bắt mát rất là tốt luôn nha cả nhà. Bây giờ là em sẽ kiểm tra cái mối hàng ha. Đây. Đó, mình chỉ cần gõ nhẹ thôi là sỉ của mình nó tự bong ra ha. Đây cả nhà mình thấy không? Đũa 2,5 ly ha, ở trên hai cái thanh sắt hợp mỏng của em ha. Em vân hàng rất là đẹp luôn nha. Mối hàng sáng bóng không một chút bọt khí luôn. Đó, rồi em để bên đây ha. Tiếp theo là em sẽ sử dụng cái đũa hàng inox ha, để em hàng trên cái vật liệu inox nha cả nhà. Đó. Đối với vật liệu inox thì em sẽ điều chỉnh lại dòng hàng tầm khoảng 80 nha. Đó, hàng rất là ok luôn ha. Thì đối với cái vật liệu inox khi nó nguội thì nó sẽ tự bong mà ha. Đây, nó ngấu ra ở đằng sau luôn ha. Này, em sẽ đập để cho nó cái mối hàng nó bong ra nha. Rất là nóng luôn cả nhà. Cả nhà mình thấy không ạ? Mối hàng trên cái miếng inox của em ha. Hàng rất là sáng bóng luôn nha cả nhà. Nên là cả nhà mình mà mua về để hàng những cái vật dụng bằng inox trong gia đình nó có độ dày vừa phải thì mình hàng rất là ok luôn ha. Rất là sáng bóng, rất là đẹp luôn. Rồi bây giờ em sẽ chuyển sang hàng ở trên cái sắt dày 7 ly ha, bằng đũa hàng 3,2 ly ha. Rồi vặn hết công suất lên giùm em. Đây sắt em hết rồi.
Nên thành ra bây giờ là em kiếm được miếng nào thì em hàng cho cả nhà mình thôi nha, cho cả nhà mình theo dõi đỡ giùm em. Đó cả nhà mình thấy không, máy bắt mát rất là tốt luôn ha, kéo 3 ly 2 mà phà phà luôn, không có ngắt quãng luôn á cả nhà. Rồi em kiểm tra mối hàng ha. Cả nhà mình thấy không, hàng ở trên cái sắt dày 6 ly rất là ngấu luôn nha cả nhà. Đó, rất là ngấu luôn, máy bắt mát rất là tốt luôn ha. Rồi bây giờ là em sẽ chuyển sang hàng cái con Kobe X Super 250 nha. Cắm dây kìm hàng kịp mát vào giùm em ha. Đối với cái con Kobe X Super 250 này á, thì em sẽ sử dụng cái đũa hàng 4 ly nha cả nhà. Đây là đũa hàng 4 ly nè. Đó. Đầu tiên là em sẽ hàng kết nối trên hai cái thanh sắt dày tầm khoảng 8 ly ha. Hàng kết nối nó lại với nhau nha. Em coi coi. Đó. Hàng kết nối thì nó có một cái khoảng trên như thế này nha, thì em sẽ hàng đắp nó lại với nhau nha. Rồi, em bon được hai đầu rồi ha. Rồi bây giờ là em sẽ hàng nó lại với nhau nha. Nó có một cái khoảng hở nè. Đó cả nhà mình thấy không, bắt mát rất là tốt luôn ha, kéo 4 ly rất là khỏe luôn. Rồi giờ là em sẽ kiểm tra mối hàng nha. Đây. Đây cả nhà mình thấy không, mối hàng rất là ngấu luôn ha, hàng trên khe hở đắp rất là tốt luôn ha. Rồi em sẽ thử kéo quy 4 ly trên cái sắt dày 10 ly luôn nha. Rồi ok, xem thử thế nào nha cả nhà. Wow, máy bắt mát rất là tốt luôn ha. Cái này là một tay em vân hàng ha. Rồi bây giờ là em sẽ kiểm tra mối hàng nha cả nhà. Đó, mối hàng nó tự bong ra ha. Đó cả nhà mình thấy không. Rồi mối hàng tự bong ha. Đây mối hàng trên cái sắt dày 10 ly của em, hàng đũa 4 ly ha, rất là ngấu luôn nha cả nhà. Đó rồi bây giờ là em sẽ thử thổi cái sắt dày sắt này dày cũng 10 ly nha, em sẽ thử thổi nha cả nhà. Rồi ok, em sẽ để đây ha, kẹp vô, thổi bằng đũa 4 ly nha. Con này là mấy anh mà mua về công trình đó thì hết sảy luôn. Rồi ok.
Đó cả nhà mình thấy không, khỏi bay cái sắt dày 10 ly ha, mà máy của mình không sụp nguồn ha, dòng hàng vẫn ổn định nha cả nhà. Đó, máy rất là khỏe luôn. Cái con Kobe X Super 250 ha, chuyên cho công trình 3 ly 2, hàng công trình hạng nặng giùm em ha. Rồi em xin được kết thúc video test máy tại đây nhé.